Okay, you love me. How did I say? Don't stay away too long. Moshi moshi. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh channel của mình. Và lại là một cái video báo giá mà được rất là nhiều bạn mong đợi đây. Thì đầu tiên là thông tin của mình nhé. Đây là những cái thông tin mua hàng và ngoài ra mình còn có cả Shopee. Thì bạn nào mà muốn đặt trên Shopee ấy, thì nhắn tin cho mình để mình tạo combo rồi để trên Shopee cho các bạn nha. Và bên trên là Facebook, Zalo và Instagram. Các bạn có thể liên hệ với mình để mua hàng nhé. Ta-da, trước mắt các bạn đây chính là đống hộp mà mình đã mua về để gói hàng cho các bạn. Đống này hết gần 200.000 của mình đó. Nhìn sương sương vậy thôi chứ nó cũng tầm hơn 50 cái ấy, mọi người. Và khi gói hộp thì mình rất là an tâm luôn. Ok, bây giờ thì mình sẽ bắt đầu vào phần báo giá nhé. Đầu tiên là những cái squishy có giá là 10.000. Thì những em này là những em hàng còn từ đợt trước ấy mọi người, rất là ít luôn. Thì bạn nào thấy ưng có thể đặt kèm với cả những cái squishy to về đợt này nhé. Những em này rất là xinh và đồng giá là 10.000 thôi nha, rất là rẻ luôn ý. Đây là em Rinakuma này. Rồi những cây kem chibi như vậy rất là xinh, đều có giá 10.000 hết. Bạn nào mà muốn mua mẫu nào thì cáp màn hình lại và khoanh tròn cái mẫu mà bạn muốn mua để mình soạn cho bạn nha. Và các bạn mua hàng thì chuẩn bị giúp mình cái cạc 20.000 nhé để đặt cọc. Nếu như mà bạn chưa từng mua hàng bên mình nhé, còn những bạn khách quen thì các bạn có thể đặt hàng luôn mà không cần phải cọc cạc nhé. Tiếp theo là những mẫu có giá là 12.000. Đây là những cái mẫu mà hàng còn từ đợt trước ấy. Chứ đợt này thì mình không có về mini mọi người ạ. Thì đây là mẫu táo đỏ này, em này chỉ có một em thôi. Những em cấp cách như thế này thì mình cũng chỉ còn 3 em thôi, đợt trước về khá là nhiều. Em bóng đèn này cũng còn một nè. Đây là số lượng và mẫu y hệt như trên màn hình nha. Nếu các bạn mua thì chịu khó cắt màn hình lại giúp mình nhé. Em là bánh mì siêu chậm tăng luôn, nhưng mà tại vì nó trong cái bọc ấy, thế là không nhìn thấy độ chậm tăng của nó rõ. Mọi người cho mình hỏi là trong cái video này mình đã nói to hơn chưa? Tại vì đợt trước thì cũng có một số bạn comment là giọng mình hơi nhỏ ấy. Thế nên đợt này mình đã cố cải thiện bằng cách nói to hơn rồi đấy. Mình rất là mong mọi người sẽ hài lòng nhé. Và những mẫu mini mình nhập thì giá cao hơn ấy, thế nó rất là slow. Những bạn khách đã mua hàng thì đều feedback là em nó cực kỳ chậm tăng luôn ấy, và mềm nữa. Thế bạn nào mua thì cứ yên tâm nha. Mình có một em bánh màu cam này, em ấy rất là dễ thương ấy mọi người, và cũng chậm tăng này, thơm nữa. Tiếp theo thì mình cũng có về thêm những cái mẫu sổ như vậy, rất là cute luôn và chỉ có giá là 10.000 thôi, siêu rẻ. Thì đợt trước các bạn có nói với mình là nhập thêm cả những cái sổ về để dán sticker ấy. Vậy nên là mình đã nhập về rồi nè. Và vẫn là cái tiêu chí ngon, bổ, rẻ. Thế mình chỉ nhập những cái mẫu này với cái giá 10k một cái thôi nha. Mình nghĩ với quyển sổ như vậy thì giá như thế này cực kỳ hợp lý rồi ý. Các bạn có thể tham khảo và mua hàng nha. Ok, sang mẫu tiếp theo chính là những cái mẫu phụ kiện nhẫn và khuyên tai như thế này. Thì mình cũng sẽ lấy ngẫu nhiên nha, một đôi chỉ có giá là 20.000 thôi, nhẫn cũng vậy và khuyên tai cũng vậy. Thì các bạn cũng yêu cầu mình là nhập cả những cái phụ kiện về để bán cho nó xinh ấy. Nên mình cũng đã tham khảo và nhập thử cái mẫu này, có giá cực kỳ rẻ luôn ấy. Mọi người có thể đeo để đi chơi nha, tại vì mấy em này là mạ bạc ấy. Nên kiểu mất cũng không có sợ, bởi vì giá thành của nó rất là rẻ mà. Chứ nếu như mà mất một cái nhẫn bạc thì trời ơi, sốt đau ruột luôn ý. Mà không biết có ai như mình không, cái lão của mình rất là cá vàng. Thế là mỗi lần mà mua nhẫn bạc về là how to mất luôn mọi người. Thế nên những cái chiếc nhẫn mạ bạc như vậy là một sự lựa chọn hoàn hảo cho các bạn á. Tại vì chỉ những lúc đi chơi hoặc đi học thì các bạn cần đeo nhẫn thôi đúng không? Chứ ở nhà thì mình cũng ít đeo ấy, tại vì mình hơi lười với cả là nó hơi khó chịu ở tay. Còn những bạn nào mà đeo nhẫn quen thì có thể mua về để thử những em này khi đi chơi nhá. Rất là đẹp và phụ kiện phối với quần áo thì cực kỳ xinh luôn. Và đây là những cái gói bằng túi hoặc là những cái hộp để mình gói nhẫn cho các bạn nha. Nói chung là những cái nhẫn thì sẽ được gói rất là xinh xắn nè. Ok, tiếp theo những cái sticker có giá là 3.000 như đợt trước nha. Trời ơi, rất là xinh luôn. Và đợt trước mình cháy sticker ấy, nên đợt trước bạn nào mà chưa mua được thì có thể mua đợt này nha. Những cái mẫu vẫn như cũ thôi nhưng nó sẽ đa dạng hơn một chút. Và rất là xinh luôn nhé. Và như bao yêu cầu của mọi người thì đây là những cái bịch hình dáng chill đã về rồi nè. Đợt này thì mình về thêm màu xanh nước biển, xanh lá cây và màu vàng cam. Rất là xinh luôn ha. Và những cái mẫu này cũng rất là đẹp. Nói chung bạn nào đợt trước đã mua rồi thì đợt này mọi người lên mua lại nha. Tại vì những cái mẫu này xinh không kém luôn á. Tiếp theo lại là một mẫu mới đây. Đây là những cái như kiểu tờ tranh mà mọi người vẽ nghệ thuật đó mọi người. Nếu như các bạn có xem TikTok thì sẽ biết.
Nhưng mà đây là kiểu người ta lấy những cái mẫu đấy mà người ta photo những cái tờ ảnh như này này mọi người. Mọi người có thể về và dán lên phòng thì cực kỳ xinh luôn nha mọi người. Trời ơi, những cái hình này siêu đáng yêu luôn đấy, và nó kiểu vintage đấy. Và ok, tiếp theo là những cái mẫu sticker 6K. Thì đây là những cái sticker mà hầu như được rất là nhiều bạn mua luôn đấy, bán rất là chạy luôn. Đợt nào về thì cũng hết, và đợt nào về thì mình cũng về mẫu này nhiều nhất. Thì đợt này có thêm cả những cái mẫu như thế này ha. Bên trong này thì có tầm 10 cái và sẽ có giá là 6.000 luôn nha. Thì đây mọi người có thể nói là cái sticker to hoặc là những cái sticker thường nhỏ như mọi lần ha. Thì mình sẽ lấy cho mọi người ha. Và mình sẽ lấy ngẫu nhiên nhé, tại vì mình thấy sticker ấy thì hầu như mẫu nào cũng rất là dễ thương, nên mọi người không phải lo là nó về sẽ rất là xấu hay gì đâu nha. Và mình sẽ show cho các bạn xem những cái mẫu sticker về đợt này nhá. Trời ơi, nó rất là đa dạng, và những cái mẫu sticker trong suốt này rất là ít luôn nè. Nếu bạn nào mà muốn mua thì nhắn cho mình là sticker 6K trong suốt nhá, tại vì chỉ có vài bịch thôi ý. Ok, tiếp theo là một tấm chiếu mới nè mọi người. Đây là những cái box squishy kiểu random á. Mình sẽ lấy ngẫu nhiên cho mọi người về để mọi người unbox ra, để có sự bất ngờ khi mà mở cái bưu hàng ra nha. Trời ơi, những cái túi này rất là xinh và được làm được kiểu vừa giấy và vừa linoleum ấy, nên không có sợ nó sẽ bị rách giữa đường đâu nha. Bây giờ thì mình sẽ khui thử ra một bọc cho mọi người xem thử nhá. Đây là bên trong của em nó. Nói chung là mình đã ghim lại rồi nên là sẽ rất là bất ngờ khi mà mọi người mở cái box này ra ấy. Thì bên trong mình sẽ có những cái squishy mà hơi bị defect một chút, thì mình tạo combo như vậy để dễ bán hơn ấy. Với cả khi mọi người mua thì cũng sẽ hài lòng hơn nhá. Chỉ có 1-2 cái sẽ bị defect thôi, còn lại thì là hàng mới nha mọi người. Và một cái box như vậy mình thấy cực kỳ hợp lý và rẻ luôn đấy mọi người. Vì mình mua cái túi thì cũng đã đắt rồi, và mình có tặng cho mọi người thêm sticker và washi tip nữa, rồi là móc khóa nữa nè. Trời ơi, siêu hời luôn ý. Thì mình unbox cái box này ra thì có một cái đầu panda này, một cái lát bánh mì và một cái bánh donut, cũng như một cây kem chibi rất là xinh như thế này. Và cuối cùng thì là một cái em kiểu em mặt cuốn như vậy rất là xinh ấy. Trời ơi, nhìn đáng yêu cực. Và đây là hết cái box này rồi nha. Và bây giờ thì mình sẽ đi bao giá squishy nhá. Đầu tiên là mẫu chuối. Thì đợt này về mình bị defect một em. Trời ơi, nó hơi bị chóc xôn ấy. Thì mình sẽ sale với giá là 20.000 thôi, siêu rẻ. Và những cái mẫu này thì sẽ nguyên vẹn và có giá là 23.000 nhá. Trời ơi, rất là xinh luôn à. Và cái hộp của mình cũng to hơn để gói hàng, nên mọi người không sợ là sẽ bị cấn hàng đâu nhé. Những em chuối này có chất rất là đặc và rất là sắc nét luôn mọi người. Tiếp theo mẫu squishy kem đánh răng. Thì mẫu này mình về được khoảng 6 em, nhưng mà nó đều bị lỗi hết mọi người. Defect trầm trọng luôn. Trời ơi, những cái icon này nó bị chóc hết ấy. Mình rất là buồn luôn. Và hầu như bán cái này mình không có lãi luôn mọi người. Cả tiền ship nữa là mình lỗ luôn rồi. Mình bán với giá là 30.000 nha. Bạn làm mà thấy thương mình và thấy những cái mẫu xinh thì mua nha. Buồn hết sức. Tiếp theo là một em hộp sữa. Thì em này cũng hơi bị màu ngã vàng bên trên, hơi lặng một chút thôi. Thế nên mình cũng sẽ bán với giá là 30.000 luôn nhá. Đây. Này cũng hơi, nói chung nó không được hoàn hảo lắm ấy. Và tiếp theo là một em Bắc răng bơ, cũng có giá là 30.000 luôn nha. Tại vì em ấy có hơi bị chóc sơn ở phần này này. Đó. Nói chung nó rất là hợp cho các bạn mua về sưu tập luôn nha. Tiếp theo là những cái mẫu squishy thế này cũng bị lỗi luôn. Trời ơi, buồn quá. Đây là một em bánh cá ha. Mình nhập về thử mà ai ngờ đâu nó bị kiểu lỗi ở cái sừng ấy. Bởi vì những cái em này thì có một cái sừng rất là nhọn, và một cái chi tiết như vậy thì rất là dễ bị lỗi. Đây ha, có giá là 35.000 và được kèm bao bì nhá. Còn đây là em gấu rất là xinh, tròn trịa, nhưng mà em này thì bị rách ở hai cái tai, rất là buồn luôn ha. Còn lại thì em ấy rất là hoàn hảo. Em này thì có giá là 35.000 nha. Tại vì nó rất là to và tròn ú nu luôn đấy, xinh ơi là xinh. Tiếp theo là mình có những cái mẫu 40.000. Thì đầu tiên là một cái em như thế này. Em Yummy Bear ôm đám mây rất là xinh, nhưng nó bị lỗi ở cái phần giao giữa đám mây và cái em Yummy Bear ấy, nên mình bán với giá 40 thôi nha. Đây, đó, rất là nhẹ luôn đấy. Tiếp theo là một cái mẫu khoai tây chiên. Trời ơi, mẫu này từ lâu lắm rồi. Và em này siêu thơm, chất cực kỳ đặc. Đây mình sẽ bán với giá là 40.000 nha. Mình nấu không có nhiều đâu, thế nhưng mà mình thấy là chất nó xịn quá ấy, mọi người. Nếu như nó không thơm thì mọi người có thể trả lại mình, và mình sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn, mình cam kết. Và trên màn hình chính là mẫu hộp sữa nha. Hai em này thì khá là mới, và em này thì nó hơi ngại vào một tít đi thôi. Bạn nào mà hay chơi squishy màu trắng thì hiểu ha. Cũng có giá là 40.000 luôn nha. Đây, đó, nó chỉ hơi bị một tí thôi, nói chung là không có đáng kể. Mà đáng yêu lắm luôn nha, và mềm, slow nữa. Tiếp theo là mẫu chú lính. Trời ơi, tôi về được 4 bé và mọi người thấy không, nó đẻ hàng, nó cũng bị lỗi của tôi luôn. Rất là buồn. Và em này thì có giá là 40.000 thôi nha. Đây, nó chỉ hơi bị chóc sơn thôi mọi người. Còn em này thì nó hơi bị
kiểu đè nên nó bị nhăn ở bên phần trên nên nó không được hoàn hảo như những cái squishy kia. Nên mình sẽ bán với giá là 38.000 nhá. Đó, mình sẽ so sánh cho mọi người xem. Cái mạc của nó hơi bị nhăn một tí như này thôi. Và những em này thì chóc sơn nhẹ thôi nhá, không có bị gì mà trầm trọng đâu. Và chất nó cực kỳ là đặc, cũng như là cầm nó rất là lặng tay và slow nữa. Nên mọi người có thể tham khảo em này nhá. Tiếp theo là những cái mẫu trái bí như thế này hả? Mình cũng không biết là trái gì ấy. Và em này chính hãng của Squishy Fun nha. Thì chỉ có giá là 43.000 thôi. Một em mèo này cũng có giá là 43.000 thôi nha. Và em này có một màu galaxy rất là dễ thương luôn ha. Và trong quá trình vận chuyển thì đây là những cái mẫu galaxy ấy, nên nó bị lỗi thì mọi người thông cảm nhá. Tiếp theo những cái mẫu Yummy Bear này, rồi là em cừu nhảy múa, rồi là em dâu rất là xinh. Em Yummy Bear thì có giá là 45 nha. Rất là chi tiết. Một em dâu cầm cực kỳ lặng tay và chất rất là đặc luôn, có giá là 45 luôn. Tiếp theo là mẫu cừu nhảy múa, mình thấy có nhiều shop bán em này rồi ý. Thế nhưng mà đây là lần đầu tiên mình về và trời ơi mình ưng lắm. Nó rất là slow rồi thơm và thật sự nó rất là mềm nữa. Nhưng mà mọi người biết rồi đấy, những cái tình trạng chung của những em này nó sẽ hơi có ngã vàng. Đây ha, đây là em dâu, mình để cho các bạn xem kỹ tại vì giá nó hơi cao. Nhưng mọi người yên tâm, đây chính là hàng loại 1 nha. Nên cầm cực kỳ chắc tay. Mình sẽ cho mọi người xem thử một em mà mình chơi. Em này thì về nó bị cấn hàng nó móp ấy, nên mình giữ lại mình chơi luôn. Đây ha, mọi người nhìn này, ở ngoài nha không có bọc mà nó chậm tay như thế này rồi. Và khi mua Squishy thì mọi người phải chấp nhận là nó sẽ có defect, chứ không thể làm mà hoàn hảo 100% được. Nhưng mọi người yên tâm là những cái hàng mới sẽ chỉ có defect rất là nhẹ nhàng thôi. Ok, sang những cái mẫu cuối cùng thì đây là những cái mẫu mà hầu như bây giờ ít shop bán ấy. Thì đầu tiên là mẫu em cừu thì em mới bị hỏng bên phần trên này, mình về thì mình mới nhận ra ấy mọi người. Thì có giá là 50.000 thôi nha. Trời ơi, buồn lắm luôn, nhưng mà chất em này cực kỳ đặc và rất là xinh ý. Trời ơi, cầm rất là xứng đáng với cái giá của nó. Đây ha, rất là dễ thương này. Những cái đường nét cũng cực kỳ chi tiết luôn nhé. Đó. Và đây là hai cái mẫu bánh. Thì mẫu này mình thấy nó hơi bị vàng một tí đi ở phần dưới cốc màu trắng ấy. Nhưng nói chung là cũng chẳng ảnh hưởng gì đến Squishy ấy. Và em này chỉ có giá là 55.000 thôi. Cái mẫu này thì nó còn vừa to vừa chi tiết và còn mềm thơm nữa. Đỉnh của chốt. Đây ha, mình sẽ so sánh mọi người cái em cừu nhảy múa với em bánh này nhá. Mọi người có thể nhìn thấy. Còn bây giờ thì bye bye mọi người nha.